Ngày 16 tháng 3 năm 1968, một ngày mới đang đến, ngỡ như bao ngày bình yên khác trên quê hương Mỹ Lai Sơn Mỹ, nơi địa linh nhân kiệt, nơi vùng biển sâu núi cao đã hung đúc khí phách người anh hùng dân tộc Trương Định. Nhìn xa xa trên đỉnh núi Đầu Voi, sương bắt đầu tan dần trong từng tán lá. Ngoài đồng, lúa vụ mùa tháng 3 bắt đầu ngã vàng, hứa hẹn một mùa bội thu. Nhưng những trận pháo kích từ xa dội về, tiếng trực thăng quần đảo, những tràng đạn khô khốc, khói lửa ngút trời. Quê hương tan khóc, quê hương đau thương, quê hương nghẹn ngào. Ôi những cánh đồng quê chảy máu, dây thép gai đâm nát trời chiều. Từ gốc lúa bờ tre hồn hậu đã bật lên những tiếng căm hờn. Đất nước còn chiến tranh, biển vẫn xanh và cát trắng bao la. Gió từ xa cửa đại hiền hòa, quê hương núi ơn sông trà. Những ngày quê hương còn nhiều đau các em thơ đến trường trong tiếng bom rơi. Mẹ à ơi, dù đàn con nhỏ, cha ra đồng một nắng hai sương, mơ ngày ngày thanh bình trên quê hương Mỹ Lai Sơn. Trẻ em tràng đạn liên thanh, tràng đạn liên thanh, một dòng vương xanh. Huyết mộ lạnh em ơi, tìm mặt trời đón hừng đông mà con
còn đâu, mà còn đâu. Tràn về làng đầy tang thương bao dân lành, bờ tre xanh con đường làng, xác mẹ xác nghèo, xác con thơ, xác năm nỗi giữa đồng lúa xanh. Anh nằm trẻ em chàng đạn liên thanh, chàng đạn liên thanh một dòng mương xa biết mộ lạnh em ơi. Ba con đâu ca sao hời, ca sao hời, dù lòng người năm tháng à ơi. Còn đâu câu thơ kiều đẫm tình người nước Việt thân yêu, mà còn đâu, mà còn đâu nụ cười em thơ ngày nào quê hương nghẹn Mỹ Lai Sơn Mỹ đã bị thảm sát bởi lửa đạn của giặc thù, ngỡ như không còn sự sống nữa. Nhưng không, cũng như bao cuộc chiến tranh đã đi qua, không gì có thể ngăn cản được sự hồi sinh của dân tộc này, không gì có thể ngăn cản được sự hồi sinh của vùng đất Mỹ Lai Sơn Mỹ. Bởi vì Việt Nam hôm nay nằm giữa lòng thế giới, nằm trong tim nhân loại, nằm trên con đường dẫn ta tới giá trị con người. La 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 la. Mùa xuân đã đến nơi này, mùa xuân bình yên, tình xuân long lanh trên những cành hoa tươi. Người người về rừng xây quê hương, dấu đất kia còn mặn máu người thương. Bờ tre xanh xanh con đường làng mòn, bầy trâu lang thang chim hót reo vang. Chiều chiều các em thơ đuổi bướm hái hoa, hát vang lời ca hòa bình. Xa xa trời bao la,
biển xanh vẫn hát bản tình ca thiết tha. Nhẹ bước chân em thênh thang con đường tương lai, quê hương Mỹ Lai Sơn Mỹ. Bình minh ông đã đến từ phía chân trời bao la, biển xanh vẫn hát bản tình ca thiết tha. Nhẹ bước chân em thênh thang con đường tương lai, quê hương Mỹ Lai Sơn. Chúng ta vừa thưởng thức nhạc phẩm Trường Ca Mỹ Lai, một sáng tác Trương Quang Đô, biên đạo Trương Quỳnh. Đây là sáng tác đã đạt giải ba và không có giải nhất trong cuộc thi sáng tác ca khúc về quê hương Quảng Ngãi lần thứ nhất vừa qua, với phần trình diễn của ca sĩ Huỳnh Lợi, ca sĩ Ngô Thái Bảo, top ca nam nữ và nhóm múa phụ họa.